Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức pate nữa theo cách làm của người Việt Nam mình. Pate khi mà mình làm xong á, vừa mềm, dẻo, rất là thơm luôn. Công thức này á, mình có thể làm tại nhà để thưởng thức hoặc dùng để kinh doanh thì Diễm nghĩ khách hàng sẽ rất là thích luôn. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món pate gan với Diễm nha. Công thức pate này á, thì mình cần hai loại gan là gan heo và gan gà. Gan heo á, thì mình cần 300g và gan gà là 200g. Gan heo và gan gà mua về đó mình mang mình rửa cho thật là sạch nha. Sau đó mình sẽ đi cắt thành từng cái lát mỏng. Gan nếu mà mình thấy gân á, thì mình cắt những phần gân này mình bỏ đi. Gan gà á, thì mình chia ra làm 3 hoặc là làm 4. Gan heo á, thì nó to hơn, vì vậy á, mình sẽ cắt gan heo thành từng cái lát mỏng, nó có cái độ dày khoảng 1 cm là được. Mình cho gan heo và gan gà đã cắt vào chung một cái tô luôn. Rồi bây giờ mình cho vào đây 500ml sữa tươi. Sữa tươi á, giúp khử mùi tanh của gan, đồng thời những cái chất độc trong gan á, nó cũng được tẩy ra ngoài. Mình ngâm sữa tươi này trong khoảng thời gian ít nhất là 3 tiếng nha. Diễm đậy là như vậy. Trong thời gian này á, thì mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Để cho pate nó có cái độ dẻo, độ kết dính thì mình cần thêm da heo. Công thức này mình cần 300g nha. Da heo mình cạo rửa sạch, sau đó mình lấy một cái nồi nè, rồi bây giờ mình mang da heo mình đi luộc. Dưới 300g da heo này á, thì Diễm cho một cái củ hành tím hơi to chút ha, khoảng 15g. Rồi mình cho vào đây 1 lít nước. Sau đó mình bắt lên bếp và mình nấu cho cái da heo này nó mềm. Mình đậy nắp lại ha, rồi mình bật cái lửa lớn. Khi nước sôi rồi thì mình mở ra. Nếu những cái phần da nào mà nó nổi lên trên á, thì mình dùng đũa mình ấn xuống như vậy. Và mình luộc da heo này trong khoảng thời gian là 30 phút nha. Sau khoảng 25 phút á, thì mình nên kiểm tra mình luộc làm sao cho da heo nó mềm là được. Diễm á, thì Diễm canh thời gian Diễm luộc thì Diễm thấy 30 phút là vừa mềm ngon. Lưu ý là mình phải luộc mềm á, thì khi mà mình xay á, da heo nó mới dễ nhuyễn được. Mềm rồi thì mình vớt ra nha. Thêm một nguyên liệu để làm pate gan đó chính là thịt heo. Thịt heo á, thì mình mua thịt heo xay cho nó tiện nha. Mình cần 500g. Thịt heo xay này á, cái lượng mỡ của nó là 9%. Để cho thịt heo nó không có bị hôi á, thì bây giờ mình chần cái thịt heo qua trước. Mình cho thịt heo vào một cái chảo hoặc là một cái nồi cũng được. Rồi mình cho vào đây 500ml nước ha. Nước lạnh nha. Rồi mình bắt lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình tơi thịt heo ra như vậy. Và mình nấu cho cái nước này nó sôi lên. Lúc mà nước sôi á, thì thịt heo nó cũng vừa chín tái và những cái chất xơ trong thịt á, nó cũng đi ra ngoài. Như vậy khi mà mình làm pate á, cái mùi nó thơm hơn, nó không có bị hôi. Đó, khi mà mình thấy thịt á, bắt đầu nó chín tái như vậy. Và nước bắt đầu sôi lên. Mình thấy cái nước luộc thịt nó cũng bắt đầu nó trong đó. Đợi nước vừa sôi là được. Mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra một cái rây. Rồi bây giờ mình để ở đây cho thịt heo nó ráo nước chút nha. Nếu mà mình kinh doanh á, để cho pate gan có cái màu hồng đẹp á, thì mình cho thêm muối diêm, hoặc là Diễm ở Na Uy thì Diễm có cái muối nitric này. Cái bịch muối này á, thì Diễm có quay trong video lạp xưởng Hoàng Kim rồi, nếu mà mình có xem. Nếu mà muối diêm á, thì mình cho 1/4 muỗng cà phê, còn cái muối nitric này thì mình cho 1 muỗng cà phê, tại vì nó có pha chung với muối thường nữa. Mình cho muối diêm hoặc là muối nitric vào á, thì mình trộn lên cho thật là đều. Và mình để ở đây cho thịt nó nghỉ khoảng 1 tiếng là mình có thể mang mình đi chần qua nước được. Lúc mà mình để thịt nghỉ mình sẽ thấy thịt nó chuyển sang cái màu tái xám nhưng mà không có sao hết. Gan sau khi mà Diễm đã ngâm được 3 tiếng rồi thì bây giờ mình mang mình rửa gan lại cho nó sạch nha. Đó, mình đổ ra một cái rây. Rồi mình rửa lại, làm sao cho mình thấy cái nước nó trong là được. Diễm xả nước này là nước mát ở nhiệt độ phòng nha.
Gan sau khi rửa sạch xong rồi á, thì mình tiếp tục mình sẽ sơ chế thêm một chút nữa để khi mà mình làm xong pate nó không có bị hôi, bị tanh. Mình cho gan vào trong một cái nồi nè. Rồi Diễm cho vào đây 1 lít nước. Nước lạnh nha, nước ở nhiệt độ phòng á. Rồi mình bắt lên bếp, mình để cái lửa lớn nhất và mình cũng trần sơ cái gan này. Như vậy để những cái máu còn trong gan và những chất xơ nó ra hết luôn. Mình xem lúc mà bắt đầu nước nó gần sôi thì mình thấy á, ra rất là nhiều bọt xơ luôn. Và như vậy á, gan khi mà mình làm xong á, pate nó không có bị hôi mùi gan. Đó, khi mà mình thấy nước vừa sôi thì mình nhắc khỏi bếp nha. Rồi mình cũng đổ ra cái rây như vậy. Rồi mình rửa gan lại một lần nữa cho những cái bọt xơ á, nó được sạch. Sau khi rửa gan sạch xong rồi, để ráo nước chút á, thì mình cho gan vào trong một cái tô rồi mình ướp. Diễm có ở đây là 20g tỏi băm nha. Diễm dùng cái đồ nghiền tỏi như vậy nè, làm nó nhanh và nó tiện và cái tỏi nó cũng nhuyễn nữa. Tiếp theo mình có 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Nước mắm á, thì mình cần 40g, nếu mà mình không có cân á, thì mình đong 2 muỗng canh đầy. Rồi bây giờ mình trộn lên cho thiệt là đều nha. Sau khi trộn đều xong thì mình để gan ở đây nghỉ 30 phút. Và nếu mà mình kinh doanh á, thì mình sẽ sau khi mà mình ngâm gan trong sữa xong mình rửa sạch thì mình cho vào đây 1 muỗng cà phê muối nitric hoặc 1/4 muỗng cà phê muối diêm. Rồi mình đeo bao tay vào và mình trộn lên cho thật là đều. Sau khi trộn đều xong thì mình để cho gan nghỉ 60 phút. Sau 60 phút á, thì mình mang gan mình đi trần qua nước ha, rửa sạch rồi mình cũng mang mình ướp như là Diễm đã chia sẻ vậy đó. Cuối video á, Diễm sẽ quay 2 cái miếng gan, một có dùng muối nitric và một không dùng để mình so sánh màu nha. Đó, mình trộn lên thì mình thấy gan bắt đầu cái màu nó cũng đỏ, nó tươi hơn. Trộn đều rồi mình cứ để ở đây cho gan nghỉ 60 phút. Thêm một nguyên liệu không thể thiếu để làm pate gan đó chính là bánh mì. Bánh mì mình dùng bánh mì cũ cũng được luôn nha. Mình cần 100g. Bánh mì thì mình cắt ra thành từng cái lát mỏng như vậy. Rồi mình cho vào 200ml sữa tươi. Còn nếu mà mình không ăn được sữa đó thì mình cho nước lạnh cũng được. Diễm thấy cho sữa tươi thì nó thơm và cái vị nó cũng ngọt hơn. Cho sữa tươi vào thì mình dùng cái đồ vết bột hoặc là đũa cũng được. Mình ấn bánh mì xuống cho nó thấm đều sữa. Rồi mình để ở đây nha. Bánh mì nó thấm thì cái nó sẽ mềm. Mình lúc mà mình xay được dễ dàng hơn. Da heo sau khi mình luộc xong và nguội rồi thì bây giờ mình cắt ra thành hạt lựu nha. Da heo luộc mềm thì cắt rất là dễ. Mình cắt như vậy để chút nữa mình xay nó nhuyễn hơn. Và nguyên liệu cuối cùng cho cái món pate này đó chính là mỡ heo. Mình cần 200g. Mỡ heo này nếu mà mình có máy xay thì mình cho vào máy xay ha. Diễm thì Diễm cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy, hoặc là mình cắt hạt lựu để khi mà mình xào lên nó được dễ dàng và mình xay nó cũng nhanh nhuyễn hơn. Bắt một cái chảo lên bếp, Diễm cho vào 30g bơ. Theo công thức gốc của anh Hùng chia sẻ đó thì mình dùng dầu ăn. Diễm thì Diễm thích cái mùi bơ nên là Diễm cho bơ. Cái này là tùy mình chọn nha. Anh Hùng nói nếu mà mình dùng dầu thì mới ra đúng công thức là pate gan của Việt Nam. Bật lửa lên, Diễm để số lớn nhất và bây giờ mình đợi cho bơ tan. Lưu ý là mình chỉ đợi cho bơ nó tan thôi nha. Là mình lấy gan mình đã ướp 30 phút rồi đó, mình cho liền vào. Mình đừng có đợi bơ nó chảy quá thì nó dễ bị cháy đó. Diễm cho hết luôn cái phần nước nha, có cả nước mắm nữa. Mình rang lên như vậy để cho cái pate nó được thơm. Và nước mắm nó không có bị cái mùi tanh. Mình để cái lửa lớn và mình đảo cho thiệt là đều. Mình thấy gan nó săn lại, mùi rất là thơm và khô ráo, không còn nước thì mình nhắc khỏi bếp. Đó là như vậy. Tiếp tục dùng cái chảo này ha, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy mỡ hồi nãy mình cắt hạt lựu đó mình cho vào. Lần này Diễm dùng dầu ăn chứ không có dùng bơ, tại vì bơ nó dễ bị cháy đó. Cũng bật cái lửa lớn nha, rồi bây giờ mình đảo sơ. Cho mỡ nó săn lại và nó ra một chút mỡ nước như vậy. Đó, khi mà mình thấy bắt đầu mỡ nước nó ra như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình ha. Rồi mình cho vào đây 200g củ hành tây cắt hạt lựu.
Nếu mà mình không có cân thì là một củ hành tây to. Tiếp theo là 20g tỏi mình băm nhuyễn. Rồi mình đảo cho hành tỏi thiệt là thơm nha. Mình chỉ đảo cho hành tỏi thơm thôi chứ mình không có chiên vàng ha. Tại vì mình chiên vàng tỏi nó dễ có cái vị đắng. Đó, khi mà Diễm thấy thiệt là thơm và hành nó chuyển sang cái màu trong như vậy thì Diễm lấy thịt hồi nãy mình đã trần sơ và mình đổ ra cái rây đó. Mình cho vào và mình xào lên như vậy cho thịt nó thơm. Mình tán ra ha. Mình đảo lên chút tránh cho bên dưới bị cháy. Sau khi đảo đều xong rồi thì bây giờ mình nêm nếm. Diễm cho vào đây 60g nước mắm, 5g đường và 10g bột ngọt. Nếu mà mình không ăn bột ngọt thì mình bỏ qua nha. Và mình có thêm 3 muỗng cà phê tiêu. Lưu ý tiêu là mình không có xay thiệt là nhuyễn nha. Mình giã chỉ vừa nát thôi, như vậy mới ngon. Rồi mình tiếp tục mình giữ cái lửa trung bình và mình đảo đều cho thịt săn lại, và mình thấy nước nó rút vô trở lại. Thịt xào nó khô ráo và nó thiệt là thơm như vậy. Mình nhắc khỏi bếp được. Mình đợi nguội chút ha. Rồi bây giờ mình cho vào trong máy mình xay. Tùy cái cối máy to hay nhỏ, nhưng mà Diễm thấy đầu tiên mình nên xay thịt trước như vậy. Thịt nhuyễn rồi thì mình mới xay các nguyên liệu tiếp theo. Cái máy này Diễm thấy nó xay không có được nhuyễn lắm. Và máy công suất cũng thấp, vì vậy Diễm cứ xay 1 phút rồi Diễm ngưng, rồi Diễm tiếp tục Diễm xay 1 phút nữa. Tổng cộng là Diễm xay 5 lần. Hoặc là mình xay cho tới khi mình thấy nó nhuyễn mịn như vậy thì mình đổ ra nha. Rồi tiếp tục mình cho gan vào mình xay. Gan thì mình cho hết cả phần nước sốt luôn ha. Rồi mình lấy da heo đó đã luộc mềm và cắt hạt lựu mình cho vào mình xay chung với gan. Thì cũng như xay thịt vậy đó, Diễm cứ xay 1 phút rồi Diễm ngưng. Diễm xay 5 lần như vậy. Đó, mình thấy bắt đầu nó tơi, nó nhuyễn như vậy. Nhìn thấy xốp ha, rất là thơm. Thì lúc này mình lấy tỏi mình cho vào là 20g. Nếu mà mình không có cân thì một cái công thức này mình cần 1 củ tỏi rưỡi ha. Thì mình chia ra làm 3 lần. Diễm cân thì nó chính xác hơn. Rồi mình lấy bánh mì mình đã ngâm đó, mình cho vào chung luôn. Rồi mình xay nhuyễn thêm nữa là được. Lần này thì Diễm xay 3 lần, mỗi lần là 1 phút. Đó, sau khi xay xong mình thấy hỗn hợp nó sẽ dẻo, nó mềm. Nếu mà cái máy công suất mạnh hơn thì nó xay càng nhuyễn hơn nữa. Rồi mình cho cái hỗn hợp gan, bánh mì, da heo vào chung với lại hỗn hợp thịt. Mình trộn lên cho thật là đều. Lúc này mình có thể nếm lại sao cho vừa ăn ha. Cái gia vị này thì Diễm thấy rất là ngon rồi. Lúc này mình thử là mình đã thấy ngon lắm rồi. Vừa béo mà vừa thơm, gia vị thì vừa ăn lắm. Tùy ở nhà mình có cái dụng cụ gì để mình đựng thì Diễm có những cái khuôn như vậy. Rồi mình lót 2 hoặc 3 miếng mỡ heo ở bên dưới cái đế khuôn. Tùy mình thích, nếu mà mình không thích ăn béo nhiều thì mình không cho mỡ heo cũng được. Mình cho mỡ heo bên dưới vậy thì nó béo hơn, đồng thời khi mà mình đổ cái pate ra đó cũng dễ dàng hơn. Với một công thức pate này thì Diễm làm được 3 cái khuôn nhỏ và 1 cái khuôn lớn, hoặc là mình làm được 2 cái khuôn lớn ha. Rồi mình lấy giấy nhôm đó mình đậy lại như vậy. Hoặc là nếu khuôn nhỏ hơn như khuôn này thì Diễm làm được 12 cái như vậy. Mình cũng đậy lại. Và mình lấy cái đầu dao đó mình đâm một lỗ như vậy. Để khi mà mình hấp hoặc là mình nướng cái mùi nó sẽ thoát ra. Nó không có bị ứ lại. Giúp cho cái pate nó thơm hơn. Và có 2 cách mình có thể hấp hoặc là mình nướng đều được. Diễm chia sẻ cái cách hấp trước nha. Nước sôi thì mình cho cái sửng pate lên mình hấp. Và mình hấp ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 4 tiếng nha. Như vậy pate nó mới nhừ, nó mềm và nó ngon. Trong 4 tiếng này thì 45 phút 1 tiếng mình tưới mình chăm nước thêm nha. Tại nước rất là nhanh cạn. Còn nếu mà mình nướng thì mình cho vào trong một cái dĩ nướng như vậy. Và mình cũng làm nóng cái lò nướng trước. Khi mà lò nướng nóng đủ thì mình mang đi nướng. Và mình cũng dùng cái mũi dao đó mình tạo 2 cái lỗ nhỏ như vậy. Khuôn lớn thì mình làm 2 lỗ ha. Mình nướng cách thủy, vì vậy mình cho nước vào trong cái khay ha. Mình cho làm sao vừa ngang mặt cái khay là được. Rồi mình nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F
Diễm bật 2 lửa trên và dưới và không có bật quạt, và thời gian cũng là 4 tiếng luôn. Nếu mà cho chọn giữa cách hấp và cách nướng cách thủy thì Diễm thích nướng cách thủy hơn. Mình không cần phải canh để mình chăm thêm nước gì hết. Cái này là Diễm hấp được 4 tiếng rồi nè. Đó, mình xem nước nó đã cạn á, mặc dù cứ 1 tiếng là Diễm chăm 1 lít nước vô đó. Pate nhắc khỏi bếp rồi thì mình để ở đây cho nó nguội khoảng chừng 60 phút là mình có thể úp cái pate ra được. Còn nếu mà mình muốn ăn nóng á, ăn liền mình ăn vẫn được luôn, Diễm thấy rất là ngon. Đây là 2 miếng pate mà Diễm dùng phương pháp nướng cách thủy. Mình nhìn ở đây mình thấy rất là dễ so sánh nha. Cái miếng bên trái là Diễm dùng muối nitrit, mình thấy cái màu nó hồng ha. Trong khi miếng bên phải thì cái màu nó không có hồng, nó chỉ xám và hồng nhạt ở bên trong thôi. Đây là cái hộp pate nhỏ hơn, Diễm dùng phương pháp nướng cách thủy và không có muối nitrit, để Diễm mở ra cho mình xem. Vừa nướng xong luôn còn rất là nóng ha, thơm lắm. Và khi mà mình dùng muỗng đó, mình múc vào mình sẽ thấy nó rất là mềm. Mình đợi khoảng chừng 60 phút thì khi mà mình trút ra cái miếng pate nó sẽ chắc hơn. Lúc này là Diễm thấy ăn ngon lắm nè. Nếu mà mình dùng muối nitrit hoặc là muối diêm á, thì pate nó có cái màu hồng nhạt. Nhưng mà Diễm thấy về vị á, thì y như nhau. Nếu mà mình kinh doanh có thể mình cho muối diêm hoặc là muối nitrit á, thì pate giữ được lâu hơn. Nhưng mà thật ra công thức pate này Diễm thấy mình ăn nóng như vậy mới ngon. Vì vậy vừa làm nếu mà mình kinh doanh á, thì mình mang ra. Hoặc nếu mà mình để nguội thì mình hâm nóng lại. Phết lên trên bánh mì nóng giòn, ngon tuyệt vời luôn. Còn đây là pate mà Diễm dùng phương pháp hấp nè, những cái khuôn nhỏ và Diễm đã để nguội được khoảng 60 phút. Mình dùng dao đó, mình đi một đường xung quanh thành của cái khuôn, rồi mình úp ngược là mình lấy được miếng pate ra. Và Diễm thấy đối với lại cái phương pháp hấp á, thì pate nó sẽ mềm hơn là mình dùng cái phương pháp nướng cách thủy. Pate này á, Diễm thấy ăn nóng là ngon nhất hoặc là ăn ấm. Còn nếu mà mình cất vào trong tủ lạnh thì nó sẽ dẻo, nó chắc hơn. Mình hấp đúng thì miếng mỡ mình thấy nó mềm và khi ăn thì nó tan trong miệng luôn. Pate xốp nhưng mà vẫn có độ dẻo rất là thơm. Cái này là Diễm có dùng muối nitrit nên cái màu nó hồng hơn nè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được pate thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.